Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức một món bánh đang rất được yêu thích. Đó chính là món bánh tiêu phô mai trứng muối tan chảy. Để cho vỏ bánh được giòn và hấp dẫn hơn, mình biến tấu tí xíu. Công thức bột thì vô cùng đơn giản và công thức trứng muối tan chảy cũng vậy. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Mình đi làm phần nhân trứng muối tan chảy trước. Lấy một cái nồi nhỏ, Diễm cho vào đây 120g sữa tươi. Cái này là sữa tươi nguyên kem và không có đường. Tiếp theo là 8g bột kem trứng, hay ở Việt Nam còn gọi là bột sư tử. Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng 5g tinh bột bắp và 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Mình sẽ khuấy cho cái bột kem trứng này nó hòa đều vào trong sữa nha. Mình có thể thay 1/3 lượng sữa tươi bằng kem tươi thì cái nhân nó sẽ béo hơn nữa. Nhưng mà vì bánh chiên á, thì Diễm thấy như vậy đã rất là ngon rồi. Diễm cho thêm vào đây 50g sữa đặc có đường. Và mình cũng khuấy cho sữa đặc có đường nó tan đều. Tiếp theo Diễm có ở đây là lòng đỏ trứng muối Diễm đã hấp chín. Mình nên hấp á, thì Diễm thấy nó sẽ mềm hơn là mình dùng cái phương pháp nướng. Khi mình hấp á, thì nước sôi mình sẽ cho trứng lên mình hấp trong vòng 8 phút thì cái lòng đỏ trứng muối này nó chín. Trong trường hợp mà mình không có trứng muối, mình có thể lấy trứng gà tươi đó mình luộc cho chín, sau đó mình tách mình lấy cái lòng đỏ thì Diễm thấy mình làm cái hỗn hợp nhân trứng tan chảy này cũng ngon luôn. Với công thức này á, thì mình cần 35g lòng đỏ đã hấp chín rồi nha. Mình dùng cái đây đó mình tán ra cho thiệt nhuyễn. Sau đó mình cũng khuấy cho cái hỗn hợp lòng đỏ này nó hòa đều nha. Để tạo độ béo á, thì Diễm có thêm ở đây là 30g bơ. Và bơ Diễm dùng là bơ lạc không có muối. Mình chuẩn bị một tô nước lạnh để mình lấy gelatin mình ngâm vào đây. Công thức này á, thì mình cần một lá gelatin. Diễm cân nó khoảng 2g. Mình ngâm chừng từ 3 tới 5 phút là được ha. Bắt cái hỗn hợp trứng sữa này lên bếp. Mình bật lửa trung bình nha. Và mình khuấy thiệt là đều. Cái hỗn hợp này á, khi mà mình khuấy á, mình sẽ thấy bắt đầu hơi nước tỏa lên. Thì mình nên khuấy đều và mình canh ha. Nó vừa đặc làm mình nhắc khỏi bếp liền. Đừng có khuấy lâu trên bếp, nó đặc hơn hoặc nó dễ bị tách bơ. Đó, khi hơi nước tỏa lên như vậy thì Diễm khuấy thiệt là đều. Và nó vừa chín ở dưới cái đế nồi thôi là mình nhắc ra liền nha. Đừng có khuấy lâu. Đó, Diễm thấy nó hơi sệt là nhắc ra liền. Và khuấy nhanh tay. Mình tiếp tục mình khuấy thêm khoảng chừng 15 cho tới 20 giây thì cái hỗn hợp nó sẽ đặc lại như vậy. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Rồi mình lấy cái lá gelatin hồi nãy mình ngâm đó, mình cho liền vào. Cái hỗn hợp còn nóng thì gelatin nó sẽ tan liền. Vậy là mình đã làm xong cái phần nhân trứng muối tan chảy. Cái hỗn hợp này thì Diễm thấy dù mình chiên lâu nó cũng không có bị đặc, rất là ngon. Diễm lấy một cái khuôn nhựa hình vuông có kích thước là 10 x 10 cm và mình lót một cái màng bọc thực phẩm bên dưới. Rồi mình cho cái hỗn hợp trứng muối tan chảy này vào. Nếu mà mình có thời gian á, thì mình cất vào trong tủ lạnh qua đêm. Còn nếu mình muốn làm liền thì mình cất vào trong tủ đông đá 2 tiếng thì Diễm thấy mình có thể mang ra mình làm bánh được. Trong thời gian này á, mình sẽ đi chuẩn bị bột. Lấy một cái nồi nhỏ nè, Diễm đông vào đây 150ml sữa tươi, cũng là sữa tươi không đường nha. Rồi mình cho vào đây 50g đường, 1g muối. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi sữa này lên bếp mình làm cho nó ấm ha. Như vậy để đường nó tan nhanh hơn và khi mà mình ủ bột quá bột nó cũng nở nhanh. Lưu ý là mình chỉ làm cho nó ấm thôi ha. Khi mà mình thấy sữa nó vừa tỏa hơi nước lên nó là mình nhắc khỏi bếp. Rồi mình khuấy cho đường nó tan. Mình để ở đây cho cái hỗn hợp sữa này nó nguội chút ha. Bột để làm cho cái công thức bánh tiêu này thì Diễm cần 250g và mình dùng bột mì đa dụng hay là bột bánh mì đều được. Bột mì Diễm dùng thì hiệu của Na Uy nha. Cái hàm lượng protein của nó là 12%. Men nở thì mình cần 3g và men không cần kích hoạt. Nếu mà đong bằng muỗng cà phê là 1 muỗng cà phê đầy. Diễm dùng men nở ngọt nha, tức là men dùng cho những công thức mà nó có đường nhiều đó. Còn nếu mà mình dùng men lạc thì mình dùng 4g. Diễm cho thêm ở đây là 2g bột nổi là 1/2 muỗng cà phê
để giúp cho cái bánh nó được nở tốt xốp và nó giòn cũng lâu nữa. Mình dùng phối lòng á, mình trộn cho những cái nguyên liệu khô này nó đều với nhau. Tại vì bột á, mình nhồi không cần phải nhồi lâu nên mình cần trộn kỹ chút ha. Mình kiểm tra cái nồi sữa nè, nó còn ấm hoặc nguội ha, lưu ý là không có được nóng tại vì nóng sẽ làm chết men. Diễm cho thêm vào đây 25g dầu ăn, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Rồi bây giờ mình cho cái hỗn hợp sữa và dầu ăn này vào trong bột luôn. Mình dùng cái cây khuấy bột đó, mình trộn cho bột nè, nó hút hết cái chất lỏng. Nếu mà mình nhồi bằng tay á, thì sau khi mà mình trộn đều, mình đậy bột lại, mình để cho bột nó nghỉ 10 phút ha, mình có thể mang ra mình nhồi. Còn Diễm nhồi bằng máy nè, cái máy cầm tay thì Diễm nhồi luôn. Mình sẽ bật máy lên tốc độ trung bình nha. Cái máy này nó có 5 số thì Diễm để số 3 và mình nhồi cái tốc độ trung bình này khoảng từ 5 cho tới 6 phút là bột nhồi đạt. Bột này không cần phải nhồi cho nó kéo màng ha, chỉ cần bột nó dẻo, nó dai là được. Đó, như vậy. Thì Diễm đeo bao tay vào nè, Diễm sẽ túm bột lại. Mình thấy lúc này bột nó chưa mịn, nhưng mà mình kéo cái bột mình đập chừng nó vài lần và mình tém nó lại thì mình thấy nó sẽ mịn hẳn luôn. Lưu ý là bột này không cần nhồi nhiều ha. Tại vì nếu mà mình nhồi nhiều thì cái protein gluten nó giãn nở nhiều, khi mình chiên nó dễ phồng lên rồi nó xẹp làm cái bánh không được đẹp. Diễm dùng màng bọc thực phẩm nè, Diễm đậy bột kín lại và mình sẽ để cho bột nó nở gấp đôi. Lưu ý là chỉ nở gấp đôi thôi nha, không có nở thiệt là to. Thì Diễm thấy Diễm ủ 60 phút mới là đủ. Đây là bột đã ủ được 60 phút nè. Nếu mà nhiệt độ nhà mình mát hơn thì có thể ủ 75 phút. Mình lấy bột ra ở mặt phẳng rồi bây giờ mình dùng hai tay á, mình sẽ bóp để mình đẩy hết những cái bọt khí trong bột ra. Như vậy khi mà mình chiên á, cái bánh nó sẽ không có chỗ bị phồng to. Rồi mình chia bột ra làm 16 phần bằng nhau nha. Mỗi cái viên bột nó có cái trọng lượng là 30g. Đó, mình cứ xe nó dài rồi mình chia làm 4 nè. Tiếp theo á, mình lại chia đôi. Rồi mình chia đôi ra làm nửa thì mình sẽ được 16 phần. Nếu mà mình thích cái bánh nó đều thì mình có thể cân. Rồi bây giờ mình sẽ túm bột lại, mình túm mình xe như vậy để cho không còn cái bọng khí trong bột đó. Và cũng làm cho cái viên bột nó tròn, như vậy lúc mà mình cán bột để mình gói nhân á, nó được dễ dàng. Sau khi túm xong thì Diễm để xuống Diễm xe như vậy tí xíu nè. Rồi mình lật lên, nếu mà mình thấy nó bị hở bên dưới thì mình túm lại chút nữa. Mình xe cố gắng cho nó tròn ha. Đó, như vậy là xong. Bột sau khi xe xong rồi thì Diễm sẽ lấy màng bọc thực phẩm đó, Diễm đậy lại và mình để cho bột nó nghỉ 15 phút. Như vậy khi mà mình cán á, cái bột nó mềm, nó không có bị co giãn, cũng dễ gói bánh hơn. Để cho cái bánh nó hấp dẫn hơn và tạo cái độ giòn lâu cho cái vỏ bánh thì Diễm có 100g vụn bánh mì hay là bột chiên xù. Hoặc là mình cứ để bột nguyên như vậy, mình không cần phải tẩm cái bột chiên xù này cũng được luôn. Để cho bột chiên xù nó bám dính á, thì Diễm có 100ml nước nha. Rồi Diễm cho vào đây 1 muỗng canh bột mì đa dụng. Rồi mình khuấy cho bột mì nó hòa đều với nước. Nếu mà mình thích tẩm mè lên bánh á, thì mình cũng nên làm cái hỗn hợp nước này. Rồi mình thấm với mè thì mè nó sẽ bám dính hơn. Cái hỗn hợp trứng tan chảy đó Diễm để trong tủ đông đá được 2 tiếng. Mình sẽ lấy ra ha. Rồi bây giờ mình cũng chia ra làm 16 phần bằng nhau. Đó, mình chia đôi nè, rồi mình chia làm tư. Mình chia như vậy thì rất là dễ dàng, mình không cần phải cân. Còn nếu mà mình cân á, thì mỗi phần nó khoảng 15g nha. Phô mai á, thì Diễm dùng phô mai hiệu này, nó bào sẵn thì Diễm thấy mình dễ gói bánh hơn. Đây là loại phô mai để mình làm pizza, vì vậy khi mà mình ăn nó sẽ dai, nó kéo sợi và nó cũng có cái vị mặn nhẹ. Bột sau khi nghỉ được 15 phút thì cái viên bột nào mà mình vo đầu tiên á, mình sẽ lấy ra, mình gói nhân đầu tiên. Dùng tay á, mình ấn nhẹ cái viên bột, rồi mình dùng cái cây cán bột đó, mình cán cho những cái bọng khí trong bột nó vỡ ra hết ha. Như vậy thì chiên nó không có bị phồng lên. Đó, mình cán cố gắng làm sao cho nó càng tròn thì mình gói cái nhân nó càng dễ. Lúc cán á, thì mình để cái mí bột bên dưới, bây giờ mình lật cái mí bột lên trên. Tại vì cái mí bột thì cái bề mặt nó không có được mịn á. Rồi mình cán thêm chút nữa ha. Cái đường kính của miếng bột nó khoảng từ 11 cho tới 12 cm là được.
Phô mai thì mỗi cái bánh này mình cần 15g. Mình lấy khoảng 5g phô mai mình lót bên dưới nè. Rồi mình cho cái nhân tan chảy lên trên. Rồi mình lấy cái phần phô mai còn lại mình để lên như vậy. Để gói dễ dàng thì Diễm thấy đó, mình túm hai bên lại. Rồi tiếp tục hai cạnh hai bên. Rồi sau đó mình sẽ túm 4 góc còn lại. Gói cách này thì Diễm thấy dễ nhất. Diễm cũng thử nhiều cách đó, để làm sao khi mà mình chiên nó không có bị bể. Quan trọng là cái bột mình cán vừa đủ ha. Rồi mình díp cái mí này lại cho khít, là nó sẽ không có bị chảy cái nhân ra ngoài. Đó, vậy là mình đã làm xong. Mình chỉnh lại cho tròn chút ha. Rồi bây giờ mình lấy cái hỗn hợp bột nước nè, mình khuấy lên lại nha, tại bột nó bị lắng đó. Rồi mình thấm đều cái hỗn hợp bột nước này lên bánh. Một lớp mỏng thôi. Và mình lăn qua cái bột chiên xù, phủ đều hết ha. Và khi mà để bánh thì mình sẽ để cái mí bánh nó nằm bên dưới nha. Đó, cái phần mí bánh này. Mình sẽ làm hết một lượt 16 cái bánh, rồi mình mang chiên. Mình không cần phải để cho bánh nó nghỉ nha. Và cái bánh nào mình gói nhân đầu tiên thì mình sẽ mang mình đi chiên đầu tiên. Lúc này cái bánh nó cũng nở thêm được chút xíu. Mình đừng có để cho cái bánh nó nở quá, thì khi chiên nó phồng to, nó dễ bị nứt. Dầu chiên thì Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Và cái nhiệt độ của dầu chiên rất là quan trọng luôn. Nhiệt độ từ 160 cho tới 170 độ C thì Diễm thấy chiên đẹp nhất. Nếu mà nhiệt độ dầu nóng quá thì cái bánh nó vàng rất là nhanh mà nó chưa chín. Còn nếu mà nhiệt độ dầu yếu quá thì mình chiên lâu cái bột nó thấm dầu cũng không có ngon, nó không có giòn. Khi cho bánh vào thì mình sẽ để cái mí bánh nó nằm bên dưới nha. Và mình cho vào, mình không có động gì hết, mình cũng không trở bánh. Mình cứ để yên như vậy, cho nó vàng. Đó, khi mà nó vàng có thể nó tự lật qua luôn. Còn nếu mà nó không lật qua thì mình dùng đũa đó, mình lật nhẹ như vậy. Nếu mà có chỗ nào nó phồng lên mình cũng đừng có lo, không sao hết. Khi mà mình thấy bánh nó vàng đều là mình vớt ra. Thời gian chiên rất là nhanh nha, chừng 2 cho tới 3 phút à. Mình đừng có chiên cho bánh nó vàng quá, tại vì khi mà mình vớt ra bánh nó sẽ vàng thêm chút xíu nữa. Bánh vớt ra rồi thì mình đợi chừng 30 giây thì cái bánh nó sẽ giòn rụm luôn. Chứ lúc mà mình vừa vớt ra mình rờ vào có thể nó hơi mềm. Đó, cái này là Diễm đã để nguội được khoảng 5 phút rồi nè. Bánh này ngon nhất là mình ăn lúc vừa chiên xong khoảng 5 phút. Nếu mà mình để nguội thì mình nên hâm lại trong nồi chiên không dầu 180 độ C 5 phút thì cái nhân nó sẽ chảy trở lại, cái bánh nó giòn ngon lắm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.